hãy đến thuyền buồm. Hãy chọn một vài món đồ trang trí đẹp mắt. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Thuyền trưởng Khi Khi, nàng tiên cá bị con bạch tuộc bắt giữ. Bạn có thể đi tìm họ được không? Tôi sẽ đi tìm nàng tiên cá. Hãy đi theo bản đồ để tìm bạch tuộc và nàng tiên cá nhé. Nàng tiên cá đang đợi chúng ta tới cứu. Cố lên! Cướp biển đến rồi, hãy đánh bại hắn. Đừng hòng chạy thoát. Tôi sẽ quay lại. Bạn đã đánh bại cướp biển, làm rất tốt. Đây là phần thưởng của bạn, hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau, hãy tiếp tục thu thập. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Thuyền trưởng Kiki, chúng ta chẳng bắt được con cá nào cả. Bạn có thể giúp tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Đây là cá dành cho bạn. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau, hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi, hãy đi tiếp nào. Có một cơn bão ở đằng kia, hãy cẩn thận. Hãy lái thuyền đến càng gần nhất. Có chứ, cơn bão ngày càng mạnh hơn. Cơn bão mạnh thêm nhiều nữa, hãy tăng tốc nào. Hay lắm, chúng ta đã đến cảng rồi. Thắt dây thừng và cố định chiếc thuyền. Bạn được an toàn trong cơn bão. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta
chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Nàng tiên cá đang đợi chúng ta tới cứu. Cố lên. Sương mù ở đây dày quá. Hãy cẩn thận. Có rất nhiều rơi. Hãy xua đuổi chúng đi nào. Tuyệt quá, bạn đã ra khỏi vùng sương mù an toàn rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Nàng tiên cá đang đợi chúng ta tới cứu. Cố lên. Đây là trạm dịch vụ. Hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. Cánh buồm trên thuyền buồm bị hỏng. Trước tiên hãy cắt một miếng vá cho cánh buồm. Sau đó khâu miếng vá vào cánh buồm. Thuyền của chúng ta đã được sửa xong rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Cứu ơi, có người rơi xuống biển kìa. Hãy đi cứu họ. Cứu ơi, cứu ơi. Hãy ném vào chuỗi xin để cứu họ. Thuyền trưởng Kiki, tất cả đồ đạc của chúng tôi bị rơi xuống nước rồi. Bạn có thể tìm giúp chúng tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy lấy lại đồ dùng của mọi người. Nhiều rác quá. Chúng ta phải bảo vệ môi trường biển và không được vứt rác bừa bãi. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đấy là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Hãy giữ vững tay lái. Đi thôi nào. Nàng tiên cá đang đợi ở trên hòn đảo kia. Nàng tiên cá đang ở ngay đây rồi. Chúng ta cần mở khóa mã này trước khi vào. Chữa khóa mã hóa để tìm hình dạng chính xác. Thuyền trưởng Kiki, ông Bạch Tuộc muốn kết bạn với chúng tôi. Bạn nghĩ gì về điều đó? Thật ư? Chính xác, chúng ta hãy là bạn và thưởng thức những món ăn ngon cùng nhau. Ha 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 ha, được rồi. Tuyệt vời, đấy là phần thưởng của bạn.
có nhiều phần thưởng quá. Vẫn còn miếng ghép bị thiếu, hãy hoàn thành nhiệm vụ nào. Riêng boom. Hãy chọn một vài món đồ trang trí đẹp mắt. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu. Thuyền trưởng Kiki, bạn có thể vận chuyển nhiên liệu pháo hoa không? Hãy tin ở tôi sẽ đưa tất cả an toàn và nhanh chóng. Hãy đi theo bản đồ và đến chỗ biểu diễn pháo hoa. Hãy nhớ nạp tất cả nhiên liệu pháo hoa lên thuyền nhé. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu, nhanh lên nào. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu, nhanh lên nào. Có một cơn bão ở đằng kia, hãy cẩn thận. Hãy lái thuyền đến càng gần nhất. Coi chừng, cơn bão ngày càng mạnh hơn. Cơn bão mạnh thêm nhiều nữa, hãy tăng tốc nào. Hay lắm, chúng ta đã đến cảng rồi. Thắt dây thừng và cố định chiếc thuyền. Bạn được an toàn trong cơn bão. Đấy là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Đã thu thập tất cả các miếng ghép của tàu chở Han. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Thuyền trưởng Kiki, chúng ta chẳng bắt được con cá nào cả. Bạn có thể giúp tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Đây là cá dành cho bạn. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Bạn có một nhãn dán rồi. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Quái vật đang đến ngăn cản chúng ta. Hãy đuổi quái vật này đi nhé. Coi chừng, quái vật bạch tuộc đến rồi.
Biển bị đánh bại rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. À, bạn có một nhãn sáng rồi. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Đây là trạm dịch vụ. Hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. À, cánh buồm trên thuyền buồm bị hỏng. Trước tiên, hãy cắt một miếng vá cho cánh buồm. Sau đó, khâu miếng vá vào cánh buồm. Thuyền của chúng ta đã được sửa xong rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. À, bạn có một nhãn sáng rồi. Đích đến ở ngay phía trước rồi. Hãy đi tiếp nào. À, thuyền bị cháy rồi. Hãy dập lửa đi nào. Hãy dập tắt lửa trên thuyền bằng bọt. Tràn dầu khiến đại dương bị ô nhiễm. Hãy đảm bảo vệ sinh sạch hoàn toàn nhé. Tuyệt quá, lửa đã được dập kịp thời. Đấy là phần thưởng của bạn. À, bạn có một nhãn sáng rồi. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Cướp biển đến rồi, hãy đánh bại hắn. Đừng hòng chạy thoát. Hãy chạm mặt. Tôi sẽ quay lại. Bạn đã đánh bại cướp biển, làm rất tốt. Đấy là phần thưởng của bạn. À, bạn có một nhãn sáng rồi. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Buổi biểu diễn pháo hoa ở ngay phía trước rồi. Thuyền trưởng Kiki, hãy làm pháo hoa nào. Hãy đổ nhiên liệu vào máy làm pháo hoa. Cùng xem loại pháo hoa nào được tạo ra. Hãy bắn pháo hoa nào. Bạn thật tuyệt vời, đấy là phần thưởng của bạn.
nào, bạn có nhiều phần thưởng quá. Hay lắm, tàu chở hàng được mở khóa rồi. Tàu chở hàng. Hãy thêm trang trí để làm đẹp chiếc thuyền. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Xin chào thuyền trưởng Kiki, đây là bản đồ kho báu. Bạn có thể giúp tôi tìm dương báu không? Không vấn đề gì cả, tôi sẽ đi tìm kho báu. Hãy đi theo bản đồ kho báu và bạn sẽ tìm thấy dương báu. Đảo kho báu ở ngay trước mặt, cố lên. Thuyền trưởng Kiki, chúng ta chẳng bắt được con cá nào cả. Bạn có thể giúp tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Đây là cá dành cho bạn. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Cứu ơi, có người rơi xuống biển kìa. Hãy đi cứu họ. Cứu ơi, cứu ơi. Hãy nhảy vào cửa xin để cứu họ. Thuyền trưởng Kiki, tất cả đồ đạc của chúng tôi bị rơi xuống nước rồi. Bạn có thể tìm giúp chúng tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy lấy lại đồ dùng của mọi người. Nhiều rác quá. Chúng ta phải bảo vệ môi trường biển và không được vứt rác bừa bãi. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Sương mù ở đây dày quá, hãy cẩn thận. Có rất nhiều rồi, hãy xua đuổi chúng đi nào. Tuyệt quá, bạn đã ra khỏi vùng sương mù an toàn rồi. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập.
Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Cướp biển đến rồi, hãy đánh bại hắn. Đừng hòng chạy thoát. Tôi sẽ quay lại. Bạn đã đánh bại cướp biển, làm rất tốt. Đây là phần thưởng của bạn, hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau, hãy tiếp tục thu thập. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Có một cơn bão ở đằng kia, hãy cẩn thận. Lái thuyền đến càng gần nhất. Coi chừng, cơn bão ngày càng mạnh hơn. Cơn bão mạnh thêm nhiều nữa, hãy tăng tốc nào. Hay lắm, chúng ta đã đến cảng rồi. Thắt dây thừng và cố định chiếc thuyền. Bạn được an toàn trong cơn bão. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau, hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi, hãy đi tiếp nào. Đây là trạm dịch vụ, hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. Hộp truyền động của tàu chở hàng đang có vấn đề. Hãy tháo bỏ hộp truyền động bị hỏng và thay mới nhé. Đổ dầu động cơ để khởi động tàu. Thuyền của chúng ta đã được sửa xong rồi. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau, hãy tiếp tục thu thập. Đào kho báu ở ngay trước mặt, cố lên. Kho báu ở trên hòn đảo kia, hãy đi kiếm thôi nào. Dương báu ở ngay đó, hãy cùng đào nào. Ồ, dương báu không ở đây rồi. Ồ, dương báu không ở đây rồi. Ồ, dương báu không ở đây rồi. À ha, chúng ta đã tìm được dương báu rồi.
ơi, đấy là phần thưởng của bạn. Ồ, bạn có nhiều phần thưởng quá. Vẫn còn miếng ghép bị thiếu, hãy hoàn thành nhiệm vụ nào.